thank you very much. The first thing promise I will make you is that I will not sing. Otherwise, my wife will throw a bottle of water at me. Senator, Mrs. No, my old friend Cam Lee, and all our wonderful Vietnamese Canadians, it's an honor to be with you this evening. This is a very special evening for me as well, because not only is my comrade in arms from those days, Martha Nixon here. Martha Nixon is the real reason you all got here, and she's here with us tonight. And we also discovered tonight that Ray Francis, who has been on the board of various institutions in this town for many years, is a classmate of mine from Notre Dame University of Nelson, British Columbia. So it's kind of an interesting evening. This evening reminds me of a similar event that took place in Ottawa in October 1979. At that stage, we were 4 or 5 months into the big drive to bring 60,000 people to Canada. And Can Lee called me up and said, oh, we're going to put on a concert to thank the Canadians for all they're doing. And that was the first time, I think, for many of us. I think, Martha, you must have come to it as well, maybe even my wife. And we sat through an amazing evening of songs. The two things impressed me about that evening. One was the sheer musical talent of this community, which has not been lost at all over the years, for sure. And the other was how sad the songs all were. Because, of course, they were the songs of a group of people who'd been through 40 years of war. And you don't sing too many happy songs from that. And it really impressed me at that stage. This is my 6th event in the last month relating to the arrival of you and your parents and your grandparents here. And I think one of the things that really impresses me is not only the way the culture has been kept alive, but the way in which you have such talent in expressing your experience and keeping this experience alive through drama and song. It is really impressive, and it has to be so good for people's mental health to be able to rehearse and hear about these, what were actually, of course, terrible, terrible events, dreadful events, with so many deaths and so much suffering. But to be able to pass that on to the next generation in song and drama, share it with the rest of the Canadian community, is really quite remarkable. There aren't very many communities that do this sort of thing. It is really quite amazing, guys. So I don't want to say too much more, because my wife is saying, hurry up, hurry up, hurry up. But I just want to say 4 things about that amazing time in our history, in Canada's history, when we were told one July afternoon that the government had decided we were going to bring 50,000 people to the country. Now, for the previous 10 years, a big movement was 5,000 people. This was 10 times what we had imagined. 4 things made it possible. First of all, the amazing leadership that was shown by the federal government, by the mayor of Ottawa, by people like Dr. Edelman, who invented Operation Lifeline, by people in the Mennonite Church and the Catholic Church and the Baptist Church, and in communities and synagogues across this country. People stepped forward and took leadership and took ownership, and they enabled the fellow Canadians to participate. So that was the first thing that was amazing, was the leadership. The second thing was the way the people of Canada responded. You know, we figured there were close to 1 million people involved in the sponsorship movement, because you had to have a minimum of 5 to 10 people to do a sponsorship, and typically you had a congregation or a parish or a synagogue, so you might have 1,000 people involved.
involved in the sponsorship. And to see that was the thing that really, as a civil servant, amazed me so much, was the way that from one side of the country to the other, and up to the Arctic Circle, churches, social clubs, groups of neighbors, decided that they were going to accept you into their homes, into their churches. Really quite remarkable. And I remember the UN saying to us, oh, well, we're glad you're doing 50,000, but are you really sure your people will sponsor half of them? And I remember basically saying, stand back and watch and learn about the Canadians. So that was the second thing. I think the third thing, and I just say this in all modesty, the very small number of civil servants, probably never more than 200 or 300, made the whole thing happen. Martha and I were sitting in the middle in Canada watching it happen, but all those brave young visa officers who went out to those remote camps all up and down the coast of Thailand to Macau, to all those other places, and who did such remarkable things, and who didn't always do the things right, but they always did the right thing. And the result was 60,049 people arriving in 18 months. The final thing I will say is that it wasn't very long before we began to hear the words back from the people of Nova Scotia, the people in New Brunswick, the people in Yellowknife, about what amazing people you were, about how you and your parents and your grandparents got down to the business of settling into Canada and making your way and becoming hard-working, independent people. I was looking at a document the other day, 8 months in, and that was the message coming back from all across the country. These people will be fine. We can take more. So we were lucky you came. And tonight, I thank you for coming. Thank you. Dạ, sau đây thì chương trình còn dài thì cháu xin mời chú Ngô Thanh Hải lên chia sẻ đôi lời. Xin cảm ơn của Hòa Vy, xin kính chào quý bác và quý anh chị. Tôi xin phép để nói bằng tiếng Anh ha, để khỏi dịch lại. Bởi vì chúng ta có một số quan khách Canadian, người Canada. Ladies and gentlemen, thank you, Mike. All the guests. First of all, this is the day we commemorate 40 years. We came in 1975. It's 40 years, 40 long years. And this is the only occasion we make it happen. We thank you, Canada, for accepting us. Without you, without Mike, without your frontline people, we're not going to be here. The first Vietnamese who came to Canada was on the 6th of May, 1975. At that time, you had only a few hundred people. Then later on, another few hundred, and then 1,000. But only we started, as Mike said, starting in 1979, when Prime Minister Joe Clark announced that we accept 50,000. And Ron Atke, the Minister of Citizenship, tell the civil service and say, you guys are going to do it. We accept 50,000. Do whatever you can to bring those people in. But not only that, a few months later, they increased the number of 50,000 to 60,000. And according to Mike, they're doing every 5,000 a month. 5,000 a month with about 100 or 200 civil service in those islands. So basically, the reason we are here is thanks to Canadian people, the government of Canada. Might say that all the churches and so on, but I think is the most important thing is the private sponsors groups. Those are the key people who step forward and who are accepting us with open arms. And I would like to take this opportunity on behalf of the Vietnamese community. I thank you, Mike,
And I thank the government of Canada for accepting us. Thank you. I'm going to say thank you. What am I going to say? When I say thank you, what am I going to say? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you everyone. Khi ở trại tị nạn thì tâm tư của người di tản dù ở trại tị nạn cũng rất hoang mang và lo lắng. Cũng như quý vị đã từng ở những trại tị nạn đều biết, trông chờ có một ngày để được đi định cư ở một quốc gia thứ ba. Nhiều khi được đi, nhiều khi bị xù. Và trong cái tâm tư ấy thì lại muốn trở về với đời sống bình dị, với nồi ngô khoai, với áo the, với guốc mộc, đem thật thà che cho lòng dối trá và nhạc hoa xin tạ chút hương hoang phế khi đã gặp nhau. Sau đây nhạc phẩm Về đây nghe em của Nam Lộc do Huy Điển trình bày. Bằng lời ca dao kể chuyện tình, bằng đôi ngô khoai kể chuyện tình, bằng hạt lúa mới và về đây nghe gọi tiếng xưa, đến nhớ trong tiếng vỡ bờ. Về đây nghe em, về đây nghe em, về đây thả ước mơ đi hát dạo. Để đời mình thành giọt sương mai, để bằng lòng ngọt ngào hớn hối và hận thù đời đời lắng xuống, rồi nhìn nhau như cười xót xa trong những lệ đã từ bên. Cùng sống trên sông nước buồn, chờ lòng mình trở về quê hương, chờ đời mình vào dòng suối mát, chờ thật thà vào lòng dối trá và nhạc hoa xin tạ chút ơn hạnh phúc khi đã gặp nhau. Về đây nghe em, về đây nghe em, về đây mặc áo the đi buôn bực, kể chuyện tình bằng lời ca dao, kể chuyện tình bằng đôi ngô khoai, kể chuyện tình bằng hạt lúa mới, và về đây nghe gọi tiếng xưa, đến nhớ trong tiếng vỡ bờ. Về đây nghe em, về đây nghe em, về đây ta ước mơ đi hát dạo, để đời mình giọt sương mai, để bằng lòng ngọt ngào hớn hối
Kính thưa quý vị, rồi với thời gian nên giữ ở bên nhà bay sang, nói về những nỗi cơ cực của người thân, đổi tiền 2 lần, cha, anh em đọa đầy trong trại học tập, gia đình bị lùa đi kinh tế mới với một hy vọng hão huyền rằng đi kinh tế mới thì những người tù cải tạo sẽ được về. Quý vị thử nghĩ coi, nước chúng ta là một nước nông nghiệp mà cơm phải ăn độn với bo, với khoai sùng, với sắn chạy chỉ. 40 năm rồi chắc quý vị còn nhớ câu hát diễu: Tổ quốc ơi ăn khoai mì chán quá. Khi nhận được những tin này thì chúng ta lại đau xót, lại dành dụm tiền bạc, lại gửi về, gửi những món quà về, xoa dịu những nỗi đau khổ của người thân, gửi về cho mẹ dăm chiếc kim may, gửi về cho chị dăm 3 miếng vải, chị may áo cưới hay chị may áo tang, gửi về cho em kẹo bánh thanh thang, em ăn cho ngọt vì đời đầy cay đắng. Kính thưa quý vị, xin mời quý vị cùng với chúng tôi nghe nhạc phẩm Một chút quà cho quê hương do Tuấn Hòa trình bày. Em gửi cho anh dòng bao thuốc lá, anh đốt cuộc đời cháy mòn trên 5 ngón tay, gửi về cho mẹ dăm chiếc kim may. Mẹ mới hồ con sao quê hương quá đó đây, gửi về cho chị dăm 3 sóng vải, chị may áo cưới hay chị may áo tang, gửi về cho em kẹo bánh thanh thang, em ăn cho ngọt vì đời nhiều cay đắng. Con gửi về cho cha một mảnh áo trắng, cha mặt một lần khi ra pháp trường phơi thay, gửi về Việt Nam nước mắt đầm đầy, mơ ước một ngày quê hương tôi sẽ thanh bình. Em gửi về cho anh một cây bút may, anh vẽ cuộc đời như ước vọng mong manh, gửi về cho mẹ dăm gói chè xanh, xin mẹ phá hồ con dòng nước mắt đã khô cằn, gửi về cho chị hộp diêm nhuốm lửa, chị đốt cuộc đời trong hoang lạnh u sương, gửi về cho em
Người Huế bao giờ cũng nghĩ đến sông Hương núi Ngự, cầu Tràng Tiền, tóc thề, thả gió bay và ấp chiếc nón bài thơ. Sau đây chúng tôi xin được giới thiệu một người đẹp xứ Huế, tóc thề với chiếc nón bài thơ, Kiều Ly trong nhạc phẩm Thương về xứ Huế của Minh Kỳ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sau đây là một bài hát được viết trong trại cải tạo do 2 người tù cải tạo viết. Bài hát này nói về nỗi lòng nhớ thương những người mẹ già, và những người mẹ già cũng nhớ thương con. 2 người tù cải tạo đó là cựu thiếu tướng Lê Minh Đảo với 17 năm tù trong trại học tập, và ông viết chung với cựu đại tá Đỗ Trọng Huệ. Xin mời quý vị nghe sau đây bài hát viết trong trại cải tạo Nhớ Mẹ do Huy Điền và Quách Tấn trình bày. Chiều buồn trên đất băng con về non con nhớ mẹ nhiều. Mẹ ơi bao nhiêu năm tháng cứ trôi cho làm mãi không gian dịu như sóng nước, gió về nghẹn ngào như biển đất, còn đâu quê hương hoa đỏ thơm làng tóc. Giá từ miền Nam đang tóc con sống trong lưng kiếm sống lưu đầy. Hằng đêm con nghe thương tiếng xót xa nắng cây dân ngàn tháng ngày. Chẳng sao tình yêu ai dối trá, đất trời hiền hoa ai đốn phá, và đem về nơi che kín mỗi sông này. Mãi trong con những lời mẹ hay nói, năm sẽ về mong tôi, và yêu thương và tự do sẽ còn mãi mãi nhé con. Giờ này hoàn hôn sắp tắm, con nghĩ gì đây, con nhớ mẹ nhiều. Mẹ ơi bao nhiêu năm tháng cứ trôi phía dặm mãi đâu. Thương thương yêu linh con không vắng, trông chờ ngày về con vẫn thăm. Từng ngôi sao đều như ánh mắt mẹ hiền. Trời vẫn lung linh soi ánh mắt mẹ hiền. Ôi con xinh xinh con nhớ mắt mẹ hiền. Những chiều buồn trên đất vắng con hướng về Nam, con nhớ mẹ nhiều. Mẹ ơi bao nhiêu năm tháng cứ trôi cho bạn mãi đâu. Không gian rừng như sóng nước, gió về nghẹn ngào như biển năm, còn đâu quê hương hoa bóng thơm làng tóc. Giá từ miền Nam tăng tốc con sống trong lưng kiếm sống lưu đầy. Hằng đêm con nghe thương tiếng xót xa đắng cây dân ngàn tháng ngày. Chẳng sao tình yêu ai dối trá, đất trời hiền hòa ai đốn phá, và đem về từ che kín mỗi sông này. Mẹ ơi mẹ biết không, con trai mãi trong con những lời mẹ bằng tay nói, anh sẽ về này con tôi, và yêu thương và tự do sẽ còn mãi mãi nhé con. Giờ ngày hoàng hôn sắp tắt, con nghĩ gì em con nhớ
con